Tam trùng tiên tri về Nga-Ukraine ứng nghiệm. Tiếp theo sẽ đến Trung Quốc, Đài Loan. Thưa quý vị và các bạn, tình hình Nga-Ukraine đang trở nên vô cùng căng thẳng sau khi Tổng thống Nga Putin thông báo triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại hai nước Cộng hòa tự xưng Donetsk và Lugansk ở vùng Donbass thuộc miền đông Ukraine. Khẳng định Nga không có kế hoạch chiếm lãnh thổ Ukraine, người đứng đầu Điện Kremlin cho biết Moscow sẽ tiến hành phi quân sự hóa và phi phát xít hóa ở Ukraine, cũng như bắt những kẻ phạm nhiều tội ác phải chịu trách nhiệm về sự đổ máu của dân thường, bao gồm cả công dân Nga. Ông còn nói giới lãnh đạo Ukraine hành động như khủng bố và tân phát xít khi nấp sau lưng dân thường với hy vọng đổ lỗi cho Nga về thương vong dân sự. Có thể thấy quyết định tấn công của Nga không chỉ khiến Ukraine lâm vào cảnh súng ống, mà còn khiến Mỹ và khối NATO phải tái mặt khi nhận cú sốc lớn sau nhiều năm thực hiện trừng phạt kinh tế lên Nga vì vấn đề Ukraine. Ngay lập tức, cuộc tấn công của Nga vào Kiev đang làm rúng động dư luận quốc tế. Không ít người còn lo sợ nguy cơ nổ ra chiến tranh thế giới thứ ba. Kinh hoàng trước cuộc chiến chưa nhìn thấy hồi kết, nhiều người chắc chắn còn sửng sốt hơn khi biết rằng cả ba nhà tiên tri nổi tiếng nhất thế giới từ trước tới nay là Nostradamus, bà Baba Vanga và thần đồng Ấn Độ Ahijya Anand đều đã từng nhắc tới nguy cơ xảy ra cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Những ngày gần đây, những lời tiên tri của bà Vanga được cho là dự đoán về ông Putin được mạng xã hội nhắc lại, khi được cho là gần như có điểm tương đồng đến giật mình cho đến thời điểm hiện tại. Theo đó, bà Vanga, nhà tiên tri mù người Bulgaria, một nhân vật huyền thoại khi ra những dự đoán chính xác về tương lai của thế giới. Đặc biệt là phải nhắc tới ngày 11 tháng 9 tại Mỹ. Đáng nói, bà Vanga từng có tiên tri gây nhiều thắc mắc khi có một lời tiên tri đến nước Nga. Nhiều nguồn tài liệu đã lưu rằng vào năm 1979, nhà văn Liên Xô Valentin Sidorov đến tìm gặp bà Vanga và đã tường thuật lại toàn bộ cuộc gặp đó trong cuốn Lyudmila và Vanga, xuất bản vào năm 1995. Trong đó, nhà văn này đã mô tả lời tiên tri của bà Vanga như sau: tất cả rồi sẽ tan chảy như băng vậy, chỉ có một thứ duy nhất còn mãi, vinh quang của Vladimir, vinh quang của nước Nga. Bà Vanga nói rằng vào năm 2016, châu Âu sẽ trở thành một vùng đất hoang tàn và sau đó Nga sẽ trở thành quốc gia cai trị thế giới. Nguyên văn lời tuyên đoán đó được cho là tất cả sẽ tan như băng, như thể làn nước đá, chỉ có một người vẫn còn nguyên vẹn. Vinh quang của Vladimir, vinh quang của Nga. Không ai có thể ngăn cản được Nga, nhiều người sẽ bỏ đi nhưng bất cứ ai còn ở lại sẽ là chúa của thế giới. Chính chi tiết này đã khiến nhiều tờ báo Anh cho rằng bà Vanga đã nhắc tới vị tổng thống của nước Nga. Đáng nói, lời tiên tri này từng được nhiều tờ báo nhắc đi nhắc lại khi ông Putin tiếp tục đảm nhiệm thêm một nhiệm kỳ tổng thống Nga vào năm 2018, sau hơn 18 năm nắm giữ cương vị này. Tuy nhiên, một số nhà nghiên cứu về Nga thì khăng khăng rằng Vladimir mà lời tiên tri nhắc đến là ông tước Vladimir Sviatoslavic, công tước vùng Novgorod, người có công lớn đưa đạo chính thống du nhập vào nước Nga. Tuy nhiên, chẳng mấy ai lại tin vào điều này khi dự đoán của bà Vanga không biết là trùng hợp hay vì một lý do nào lại ngày càng khiến dư luận nghĩ tới nước Nga và cả Tổng thống Nga đương nhiệm ông Putin. Đặc biệt là khi vị lãnh đạo này đã tuyên bố chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong khi đó, Nostradamus sinh sống ở thế kỷ 16 là một trong những nhà tiên tri nổi tiếng nhất thế giới. Dù đã qua đời cách đây 400 năm, nhưng những lời tiên tri của ông vẫn còn được lưu truyền đến tận ngày nay. Người ta cho rằng cuốn sách của ông mang tên Le Prophète ra mắt năm 1555, chứa đựng hàng loạt lời sấm truyền về vận mệnh tương lai của thế giới trong rất nhiều năm sau này, cho đến ngày tận thế, dự kiến là vào năm 3797. Trước đây, Nostradamus được cho là đã dự đoán chính xác một số sự kiện lớn của thế giới, như trận đại hỏa hoạn ở London, sự xuất hiện của Adolf Hitler, vụ ám sát cựu Tổng thống Mỹ John Kennedy, sự qua đời của công nương Diana nước Anh, siêu bão Katrina, thảm họa khủng bố 11 tháng 9 và thậm chí cả đại dịch Covid-19. Mặc dù rất khó để dự đoán thời gian chính xác cho những lời tiên tri của ông Nostradamus, nhưng những dự đoán này dựa trên các chuyển động của chiêm tinh thay vì lịch thông thường. Như một dự đoán được cho là có thể xảy ra vào năm 2022 là một cuộc chiến tranh ở châu Âu. Nostradamus thường đề cập đến một mối đe dọa lớn từ phía đông, và trong tình hình hiện nay, điều này dường như ứng nghiệm với cuộc xung đột giữa Nga với nước láng giềng Ukraine. Nhà tiên tri người Pháp dự đoán rằng tương lai phương Tây sẽ diễn ra một cuộc chiến tranh, bắt đầu là cuộc chiến giữa hai cường quốc, một số quốc gia sẽ thành lập liên minh để bảo vệ lãnh thổ của mình. Ông nói, từ khói bụi của sự tàn phá, hòa bình sẽ tái sinh, nhưng sẽ có rất ít người tận hưởng nó.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ Abhijit Anand cũng là một trong những nhà tiên tri được quan tâm nhất thế giới nhờ những dự đoán khá chính xác của mình về vận mệnh tương lai của thế giới. Điều đáng nói là những dự đoán của Anand đều dựa trên chiêm tinh học có cơ sở khoa học rõ ràng, chứ không chỉ là những tiên đoán mơ hồ. Anand từng dự đoán chính xác về một số sự kiện của thế giới, trong đó tiêu biểu nhất phải kể đến đại dịch Covid-19, hay mới đây nhất là sự biến động của tiền mã hóa và các thảm họa thiên nhiên xảy ra cuối năm vừa qua. Giờ đây người ta cho rằng thần đồng tiên tri Ấn Độ cũng tiếp tục dự đoán chính xác về cuộc chiến giữa Nga với Ukraine, vấn đề được cả thế giới quan tâm nhất lúc này. Cụ thể, trong một video được đăng tải trên kênh YouTube của mình hồi tháng 11 năm ngoái, Anand cho rằng sẽ có những vấn đề địa chính trị toàn cầu xảy ra trong vài tháng đầu năm nay và sẽ có những trường hợp khẩn cấp, người dân nên chuẩn bị cho tình huống hỗn loạn toàn cầu. Bên cạnh đó, Anand cũng cho rằng một lượng lớn xung đột địa chính trị có thể xảy ra trong khoảng từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2022 và mối quan hệ giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ có thể bị ảnh hưởng. Những lời tuyên đoán của Abhijit Anand dường như đã trùng khớp với tình hình thế giới hiện nay. Khi vào nửa cuối của tháng 2 năm 2022, Nga đã quyết định đem quân tấn công Ukraine. Thần đồng tiên tri Ấn Độ nói rằng những điều này xảy ra là do một hiện tượng thiên văn hiếm gặp có tên là Kan Sapka Yoga, khiến tình hình chung của thế giới trong khoảng 6 tháng tới sẽ có nhiều biến động. Hiện tượng Kan Sapka Yoga xảy ra khi mặt trời, mặt trăng, sao hỏa, sao kim, sao mộc, sao thổ và sao thủy sẽ nối thành một đường với nhau, tạo thành hiện tượng 7 chòm sao nối một đường, được coi là điểm hung. Kan Sapka Yoga đang hình thành từ từ ổn định và điều này chắc chắn sẽ có nhiều tác động đến thế giới. Bên cạnh những lời tiên đoán của ba nhà tiên tri nổi tiếng đã trở thành hiện thực, thì bậc thầy tiên tri hiện đại Anthony Cheng hồi đầu năm nay cũng đưa ra 17 lời tiên tri cho năm 2022, trong đó có nhắc đến chiến tranh, xung đột xảy ra ở phương Tây liên quan đến tài nguyên, năng lượng, sự chiếm đoạt tiền và cạnh tranh lãnh thổ. Do đó, năng lượng chiến tranh năm nay đặc biệt mạnh mẽ. Một điểm trùng hợp là vào ngày Nga tấn công Ukraine, tức ngày 24 tháng 3, Bộ Quốc phòng Đài Loan thông báo có 9 máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan và nước này đã gấp rút điều động lực lượng không quân để ứng phó. Trong cuộc phỏng vấn gần đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã dự đoán rằng ông Tập Cận Bình có thể noi gương người anh em là Tổng thống Nga Putin bằng cách dàn dựng một cuộc chiến xâm lược Đài Loan. Cụ thể, vị cựu Tổng thống của nước Mỹ nói, tiếp theo sẽ là Trung Quốc, chắc chắn rồi. Nếu như tôi là Tổng thống, chắc hẳn Bắc Kinh thậm chí không dám thử tấn công Đài Loan. Họ đang chờ đợi cho đến sau Thế vận hội. Bây giờ Thế vận hội đã kết thúc và hãy nhìn vào đồng hồ của quý vị xem có đúng không. Trung Quốc cũng đang muốn làm điều đó giống như người anh em của họ. Theo các bạn, những lời dự đoán về việc Trung Quốc sẽ học tập Nga để thu hồi đảo Đài Loan có trở thành hiện thực trong tương lai hay không? Và cuộc chiến Nga-Ukraine khi nào sẽ kết thúc và sẽ để lại hậu quả gì cho thế giới? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận. Video của kênh TV24 giờ đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp tục cập nhật những video mới nhất tiếp theo trên kênh của chúng tôi. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.